Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Dojin. Các bạn thân mến, như vậy là một năm đầy khó khăn và biến cố đã qua đi. Chúc các bạn một năm mới mạnh khỏe và tràn đầy hạnh phúc. Bộ phim đầu tiên mà tôi giới thiệu tới các bạn trong năm mới 2021 này là The Train Cry, một bộ phim năm 2004 của đạo diễn Roberto Aldo. Nó là sản phẩm của sự hợp tác giữa ba nền điện ảnh Pháp, Ý và Thụy Sĩ. Bộ phim còn có một tên gọi khác nữa là Under a False Name. Ngoài ra còn chưa kể đến tiêu đề tiếng Pháp và tiếng Ý nữa. Và điều thú vị là ý nghĩa của các tiêu đề không thống nhất với nhau. Trong tiếng Pháp, tiêu đề của bộ phim được dịch là Cái giá của dục vọng, còn tiếng Ý là Với một cái tên sai. Mặc dù phần lớn được sản xuất ở Ý, nhưng bộ phim được quay bằng tiếng Pháp. Tuy được xem là bộ phim khiêu dâm nhẹ nhàng, nhưng những cảnh quay quan hệ tình dục ướt át và nóng bỏng giữa Daniel Auteuil và Anna Margalit đã khiến cho bộ phim gặp khó khăn hơn trong việc tiếp cận khán giả. Sau đây chúng ta cùng xem qua cốt truyện của bộ phim. Daniel Botki là một nhà văn đang ở đỉnh cao danh vọng. Anh là tác giả của cuốn tiểu thuyết Chuyến du hành mùa đông, dưới bút danh là Jurinovac, được mọi người coi là một kiệt tác. Trong một lần đến Thụy Sĩ để dự lễ kết hôn của con trai, Daniel bắt gặp một cô gái xinh đẹp tên là Mila trên tàu cánh ngầm. Họ trao đổi những ánh mắt tình tứ với nhau. Khi đến nơi, họ đi chung một chiếc taxi và nhanh chóng lên giường cùng nhau trong một đêm ân ái. Sáng hôm sau, Mila bỏ đi không một dấu vết, bỏ lại Daniel một mình ngơ ngác trong khách sạn. Anh ta chợt nhớ đến đám cưới của con trai và nhanh chóng đi đến đó, nhưng đã đến muộn. Nicoletta vợ anh đang đợi anh ta trong nhà thờ. Đó là khởi đầu của một đám cưới rất kỳ lạ và chắc chắn là định mệnh. Khi cô dâu rạng rỡ trước sự dõi theo của quan khách, lúc này Daniel mới phát hiện ra rằng cô ấy là Mila, người vừa có một đêm ân ái mặn nồng với anh ta trong khách sạn tối qua. Từ đây, Daniel và Mila bắt đầu tham gia vào câu chuyện tình loạn luân đầy sai trái, trên danh nghĩa bố chồng nàng dâu. Sau đó, vào một buổi sáng, một bưu kiện được gửi đến có chứa những bức ảnh họ làm tình, đe dọa tống tiền Daniel. Tại nhà của Ewa, bạn thân của Mila, nơi họ có những cuộc gặp gỡ bí mật, Daniel phát hiện ra một bức ảnh cũ. Một bức ảnh mà anh ấy nhận ra một người đàn ông đã từng là một phần quá khứ của anh ấy. Một câu chuyện liên quan đến cuốn sách đã làm cho anh trở nên nổi tiếng trên thế giới. Người đàn ông trong bức ảnh là nhà văn chưa từng xuất bản, đã đến gặp anh ta để đề xuất một cuốn sách, và sau đó người này đã tự sát. Đó là cuốn sách được cả thế giới biết đến như một kiệt tác của Jurinovac. Từ đây Daniel bắt đầu nghĩ, và đưa ra một số giả thuyết về danh tính của kẻ tống tiền. Như vậy chúng ta có thể hình dung ra được rằng, Daniel trở nên giàu có và nổi tiếng là nhờ anh ta đã đánh cắp một bản thảo của một nhà văn đã chết, và xuất bản nó với tên của chính mình. Giờ đây có người đã biết rõ chuyện đó và tống tiền anh ta. Kẻ tống tiền đó chính là Ewa, bạn gái của Mila, và được cho là con gái của nhà văn đã chết kia. Ban đầu Daniel chỉ nghĩ rằng Ewa lợi dụng Mila để tiếp cận và tống tiền ông, nhưng sự thật còn khiến ông đau lòng hơn nữa. Ewa và Mila lại là một cặp, và họ đã lên kịch bản để đưa ông vào bẫy. Ngay từ đầu chúng ta đã thấy Mila đã chú ý đến Daniel trước, và sau đó quyến rũ anh ta. Không dễ gì mà một cô gái xinh đẹp và có trí thức lại có thể dễ dàng lên giường với một người đàn ông lạ mặt và đáng tuổi cha mình chỉ sau vài giờ tán gẫu như vậy. Tất cả chỉ có thể là một âm mưu đã được sắp đặt sẵn, và Daniel không chống cự lại được cám dỗ, đã dễ dàng rơi vào bẫy, để rồi tất cả danh tiếng, tiền đồ, sự nghiệp và thậm chí là cả mạng sống của anh ta bị hủy hoại ngay sau đó. Điều này có vẻ hợp với tiêu đề tiếng Pháp của bộ phim là Cái giá của dục vọng. Daniel đã phải trả giá đắt cho tất cả những điều sai trái mà anh ấy đã làm. Đó là sự không trung thực của mình khi đánh cắp bản thảo của người khác, trả giá cho sự không trung thủy khi phản bội lại người vợ xinh đẹp và nhân từ, trả giá cho những ham muốn dục vọng bất chấp luân thường đạo lý. The Train Cry hấp dẫn vì nó cho thấy một loạt các tình huống và sự thay đổi tên và dối trá chiếm ưu thế. Đó là sự tráo đổi tên và thân phận giữa Ewa và Mila. Thật ra Mila, người tình của Daniel, mới chính là con gái của nhà văn có bản thảo mà Daniel đã đánh cắp. Để trả thù, Mila đã không ngại quyến rũ, thậm chí lên giường với kẻ thù của mình. Mặc dù thành công, nhưng cô không cảm thấy vui vẻ gì. Và đó chính là điều kỳ lạ mà tiêu đề bộ phim nhắc đến. Nó kỳ lạ vì kẻ chủ mưu như Mila lại đem lòng yêu nạn nhân của mình. Cô thật sự đã yêu Daniel, kẻ mà cô đã từng coi là kẻ thù. Nó kỳ lạ vì Daniel cũng đã biết Mila đứng sau mọi chuyện, nhưng không hề oán trách cô. Anh ta thực sự cảm thấy có lỗi và ân hận về những việc mình đã làm. Tôi thấy bộ phim này khá giống với bộ phim Damned năm 1992 của Louis Malle. Cũng là nội dung về một câu chuyện tình loạn luân giữa một người đàn ông với vợ của con trai mình. Và tất nhiên, kết thúc của những chuyện tình sai trái và vô đạo đức như vậy thường chỉ là những kết cục bi thảm. Dù sao thì bộ phim cũng đã thành công về mặt thể hiện ý tưởng, với một dàn diễn viên chất lượng.
Nam diễn viên người Pháp Daniel Auteuil hóa thân xuất sắc trong chân dung một nhà văn lịch lãm và thành đạt, nhưng cũng có nét gì đó rất phản trắc. Greta Scacchi vẫn rất xinh đẹp ở độ tuổi trung niên. Cô vào vai Nicoletta, một người vợ đáng thương bị phản bội. Còn Anna Margalit thì không phải bàn cãi gì nữa. Cô ấy quá xinh đẹp và gợi cảm. Ok, tạm dừng ở đây thôi. Một lần nữa chúc các bạn một năm mới thành công, vui vẻ và hạnh phúc. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.